Kính chào quý bà con và các anh chị đang theo dõi kênh Miệt Vườn Tây Nam. Sáng hôm nay ngày 8 tháng 3 năm 2026, em xin tiếp tục cập nhật tình hình giá mít Thái và mít Indo lá bầu mới nhất tại vườn ở các khu vực miền Tây, miền Đông và Tây Nguyên để bà con cùng tham khảo. Thị trường mít những ngày gần đây đang có nhiều biến động, giá thay đổi liên tục trong ngày, thậm chí có lúc thay đổi theo từng giờ. Vì vậy bà con đang chuẩn bị bán mít hoặc chuẩn bị cắt trái cần theo dõi sát tình hình thị trường. Ngay sau đây, em xin cập nhật chi tiết giá thu mua tại vườn của từng khu vực để bà con tiện theo dõi. Theo ghi nhận thực tế từ thị trường vào cuối ngày hôm qua, giá mít Thái và mít Indo ruột đỏ đang có chiều hướng biến động giảm. Đặc biệt trong ngày, giá đã thay đổi nhiều lần, và đến cuối ngày thì mức giảm rõ rệt hơn, nhất là đối với mít Indo lá bầu khi có nơi giảm tới 5 đến 6 giá so với hôm trước. Đây là tín hiệu cho thấy thị trường đang có những biến động khá mạnh trong ngắn hạn. Một trong những nguyên nhân chính dẫn đến tình trạng này là các phòng kiểm tra chất lượng và kiểm dịch tại cửa khẩu hoạt động hạn chế, nhiều phòng tạm ngưng do gặp trục trặc kỹ thuật. Vì vậy lượng xe chờ lấy mẫu kiểm tra tăng lên khá nhiều, dẫn đến tình trạng ùn xe tại cửa khẩu. Khi hàng xuất khẩu chưa thông suốt thì các kho và vựa trong nước phải giảm lượng thu mua, chỉ mua cầm chừng theo số lượng công nhân và đơn hàng còn lại. Tại thời điểm hiện nay, thương lái vẫn tiếp tục thu mua mít tại vườn, tuy nhiên số lượng mua không nhiều như những ngày trước. Giá mua có sự chênh lệch giữa các khu vực. Thông thường Tiền Giang vẫn là nơi có giá cao hơn các tỉnh khác khoảng 2.000 đồng trên 1 ký đối với mít lớn, do khu vực này tập trung nhiều vựa đóng hàng xuất khẩu. Trong khi đó, một số khu vực miền Đông và Tây Nguyên thường có mức giá thấp hơn do chi phí vận chuyển và khoảng cách đến các kho xuất khẩu. Nếu so sánh giữa các vùng, khu vực miền Tây vẫn là vùng có giá tốt nhất, đặc biệt là các tỉnh có nhiều vựa thu mua như Tiền Giang, Đồng Tháp hay Long An. Miền Đông và Tây Nguyên giá thường thấp hơn vài nghìn đồng mỗi ký. Điều này phản ánh rõ sự phụ thuộc của thị trường mít vào hệ thống kho đóng hàng xuất khẩu. Về đánh giá chung, thị trường mít hiện nay không phải do nguồn cung quá nhiều, mà chủ yếu là do khâu xuất khẩu đang bị chậm lại. Khi việc kiểm định và thông quan hàng hóa gặp trục trặc, các kho sẽ giảm mua để tránh tồn kho. Vì vậy giá mít giảm mang tính chất tạm thời theo chuỗi xuất khẩu, chứ không hẳn do thị trường tiêu thụ yếu. Trong thời gian tới, nếu các phòng kiểm định tại cửa khẩu hoạt động bình thường trở lại, lượng xe thông quan nhanh hơn thì giá mít hoàn toàn có thể phục hồi trở lại. Thị trường nông sản xuất khẩu sang Trung Quốc thường có những đợt biến động ngắn hạn như vậy, nên bà con cần theo dõi sát tình hình. Ngoài yếu tố thị trường, thời tiết cũng là yếu tố ảnh hưởng lớn đến năng suất và chất lượng mít. Thời điểm sau thu hoạch, nhà vườn nên chú ý chăm sóc cây để chuẩn bị cho vụ tiếp theo. Bà con nên bón phân hữu cơ kết hợp NPK cân đối, bổ sung thêm kali và trung vi lượng để giúp cây phục hồi nhanh, tăng khả năng ra bông và giúp trái sau này to, đều, đạt tiêu chuẩn xuất khẩu. Bên cạnh đó, bà con cũng nên tỉa cành, vệ sinh vườn và kiểm soát sâu bệnh sau thu hoạch để cây thông thoáng, hạn chế nấm bệnh. Đây là bước rất quan trọng giúp vườn mít duy trì năng suất ổn định trong những vụ sau. Theo kinh nghiệm thị trường nhiều năm, khi giá mít có giai đoạn giảm ngắn hạn, nhà vườn không nên quá lo lắng. Thay vào đó, bà con nên tập trung chăm sóc vườn cho tốt, đảm bảo chất lượng trái. Khi thị trường xuất khẩu ổn định trở lại thì những vườn có trái đẹp, trái lớn, đạt chuẩn sẽ luôn được thương lái ưu tiên thu mua với giá tốt hơn. Trong thời gian tới, bà con nên theo dõi sát diễn biến thị trường và thông tin từ các vựa thu mua, đồng thời cân nhắc thời điểm cắt trái hợp lý để tránh bán vào lúc giá đang xuống thấp. Sau đây em xin cập nhật chi tiết giá mít Thái thu mua tại vườn như sau. Giá hiện tại chỉ mang tính chất tham khảo tại thời điểm đăng video thôi, vì nó thay đổi liên tục trong ngày, thậm chí là từng giờ luôn đó bà con ơi. Về quy cách lấy mẫu như sau. Mít kem lớn và rớt lớn lấy mẫu 9 kg. Mít kem nhì và rớt nhỏ lấy mẫu 7 kg. Hàng bi lấy mẫu 4 kg. Tại khu vực Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang. Kem lớn 20.000 đến 21.000 đồng trên ký. Kem nhì 10.000 đến 11.000 đồng trên ký. Rớt lớn 12.000 đồng trên ký. Rớt nhỏ 10.000 đồng trên ký. Rớt ba bi 6.000 đồng trên ký. Hàng chợ 2.000 đến 3.000 đồng trên ký. Tại khu vực Đồng Tháp, An Giang. Kem lớn 21.000 đồng trên ký. Kem nhì 11.000 đồng trên ký. Rớt lớn 13.000 đồng trên ký. Rớt nhỏ 10.000 đồng trên ký. Rớt ba bi 7.000 đồng trên ký. Hàng chợ 2.000 đến 3.000 đồng trên ký. Tại khu vực Long An. Kem lớn 21.000 đồng trên ký. Kem nhì 11.000 đồng trên ký.
Rớt lớn 13.000 đồng trên ký. Rớt nhỏ 11.000 đồng trên ký. Rớt Barbie 7.000 đồng trên ký. Hàng chợ 3.000 đồng trên ký. Tại khu vực Tiền Giang. Kem lớn 20.000 đến 22.000 đồng trên ký. Kem nhì 12.000 đồng trên ký. Rớt lớn 14.000 đồng trên ký. Rớt nhỏ 11.000 đồng trên ký. Rớt Barbie 8.000 đồng trên ký. Hàng chợ 3.000 đồng trên ký. Hàng xô miền Tây 13.000 đến 15.000 đồng trên ký. Tại khu vực miền Đông, gồm Bình Dương, Bình Phước, Đồng Nai, Vũng Tàu. Kem lớn 15.000 đồng trên ký. Kem nhì 5.000 đồng trên ký. Kem Barbie 4.000 đồng trên ký. Hàng chợ 1.000 đến 2.000 đồng trên ký. Tại khu vực Tây Nguyên, gồm Gia Lai, Đắk Lắk, Kon Tum, Đắk Nông, Lâm Đồng. Kem lớn 14.000 đến 15.000 đồng trên ký. Kem nhì 5.000 đồng trên ký. Kem Barbie 4.000 đồng trên ký. Hàng chợ 1.000 đến 2.000 đồng trên ký. Tiếp theo là giá Mix Indo lá bầu sáng ngày 8 tháng 3 năm 2026. Với quy cách lấy mẫu tương tự. Hàng nhất và rớt lớn lấy mẫu 9 kg. Hàng nhì và rớt nhỏ lấy mẫu 7 kg. Hàng bi lấy mẫu 4 kg. Em xin cập nhật chi tiết giá Mix Indo lá bầu thu mua tại vườn như sau. Tại khu vực Vĩnh Long, Cần Thơ, Hậu Giang. Mix nhất 26.000 đến 27.000 đồng trên ký. Mix nhì 16.000 đến 17.000 đồng trên ký. Rớt lớn 16.000 đến 17.000 đồng trên ký. Rớt nhỏ 6.000 đến 7.000 đồng trên ký. Rớt Barbie 5.000 đồng trên ký. Hàng chợ 5.000 đồng trên ký. Hàng sơ yếu 2.000 đồng trên ký. Tại khu vực Đồng Tháp, An Giang. Mix nhất 27.000 đồng trên ký. Mix nhì 17.000 đồng trên ký. Rớt lớn 17.000 đồng trên ký. Rớt nhỏ 7.000 đồng trên ký. Rớt Barbie 6.000 đồng trên ký. Hàng chợ 6.000 đồng trên ký. Hàng sơ yếu 2.000 đồng trên ký. Tại khu vực Long An. Mix nhất 27.000 đồng trên ký. Mix nhì 17.000 đồng trên ký. Rớt lớn 17.000 đồng trên ký. Rớt nhỏ 7.000 đồng trên ký. Rớt Barbie 6.000 đồng trên ký. Hàng chợ 6.000 đồng trên ký. Hàng sơ yếu 2.000 đồng trên ký. Tại khu vực Tiền Giang. Mix nhất 28.000 đến 29.000 đồng trên ký. Mix nhì 18.000 đến 19.000 đồng trên ký. Rớt lớn 18.000 đồng trên ký. Rớt nhỏ 8.000 đồng trên ký. Rớt Barbie 7.000 đồng trên ký. Hàng chợ 7.000 đồng trên ký. Hàng sơ yếu 2.000 đồng trên ký. Hàng xô miền Tây 17.000 đến 20.000 đồng trên ký. Tại khu vực miền Đông. Mix nhất 24.000 đến 25.000 đồng trên ký. Mix nhì 14.000 đến 15.000 đồng trên ký. Rớt lớn 14.000 đến 15.000 đồng trên ký. Rớt nhỏ 5.000 đồng trên ký. Rớt Barbie 3.000 đồng trên ký. Tây Nguyên gồm Gia Lai, Đắk Lắk, Kon Tum, Đắk Nông, Lâm Đồng. Mix nhất 24.000 đến 25.000 đồng trên ký. Mix nhì 14.000 đến 15.000 đồng trên ký. Rớt lớn 14.000 đến 15.000 đồng trên ký. Rớt nhỏ 5.000 đồng trên ký. Rớt Barbie 3.000 đồng trên ký. Thông tin giá mix trên kênh Miệt Vườn Tây Nam chỉ mang tính chất tham khảo theo thực tế thị trường tại thời điểm cập nhật. Giá có thể thay đổi theo từng khu vực, từng vựa và từng thời điểm trong ngày. Nếu bà con thấy video hữu ích, đừng quên bấm thích video, đăng ký kênh và chia sẻ cho nhiều bà con khác cùng theo dõi để cập nhật giá nông sản mới nhất mỗi ngày. Kính chúc quý bà con và các anh chị một ngày nhiều sức khỏe, làm ăn thuận lợi, trúng mùa trúng giá. Xin chào và hẹn gặp lại bà con trong bản tin giá mix tiếp theo trên kênh Miệt Vườn Tây Nam.